Được thôi, con bắt đầu học nhé. Đô, rê, mi. Bu bu học đàn. Chào lâm bà, chào đi mâu giao. Cô thương cháu vì cháu không khóc nhẹ, không khóc nhẹ. Bà đệm cho con hát nha. Bà ơi, bà tập cho con đánh đàn với. Được thôi, con bắt đầu học nha. Đô, rê, mi. Ồ, con phải ấn những phím này này, không phải chỗ đó. Khó quá, khó quá à. Bu bu, con đang làm gì vậy? Ông vào đây đánh đàn với con đi. Ông chỉ kéo được vĩ cầm thôi. Con cũng muốn chơi vĩ cầm nữa. Bà có nhạc cụ này cho con đây. Nào, ông bà và Bu Bu cùng chơi nhạc nha. À, ba đã về. Ồ, ở đây có cả một ban nhạc. Ba ơi, ba cùng chơi nhạc luôn đi. Nhạc cụ của ba đây này. Cảm ơn con. À, mẹ về. Ông bà, ba và con nữa đang chơi nhạc nè mẹ. Ôi vui quá. Mẹ ơi, mẹ thấy con làm nhạc trưởng giỏi không?